Kiều Phong đấu với Vô Nhai Tử, ai là người chiến thắng? Kiều Phong từng là ban chủ cái bang với võ công cao cường. Vô Nhai Tử là trưởng môn Tiêu Giao phái với tuyệt kỹ Bắc Minh thần công. Nếu hai người tỷ thí thì ai sẽ chiến thắng? Đối với những người hâm mộ truyện kiếm hiệp thì nhà văn Kim Dung giống như một tượng đài. Nói đến các tác phẩm kiếm hiệp của Kim Dung, không ai không nhắc tới đại anh hùng Kiều Phong của Thiên Long Bát Bộ. Sở dĩ Kiều Phong được xưng tụng như vậy là bởi cuộc đời bi thảm của ông vì những âm mưu đê tiện của nhiều người. Cái chết của Kiều Phong cũng là vì nhân dân của hai nước Đại Tống và Khiết Đan. Sự hy sinh vì đại nghĩa của một vị anh hùng, sự khí khái và võ công cao cường của Kiều Phong đã biến ông trở thành đỉnh cao của hiệp nghĩa. Kiều Phong ở Thiên Long Bát Bộ có rất nhiều màn biểu diễn tuyệt vời thể hiện võ công uy mãnh của mình qua vô số trận đánh. Điển hình như tại Đại hội Hành Tử Lâm, Kiều Phong đã thể hiện trình độ võ công cao cường của mình, khiến cho các đệ tử Cái Bang và Mộ Dung Phục đều phải thán phục. Hay trong trận chiến tại Tụ Hiền Trang, Kiều Phong một mình đấu với các cao thủ võ lâm. Và trong cuộc chiến ở Tiểu Kính Hồ, một mình Kiều Phong đã đánh bại 4 ác nhân do Đoàn Diên Khánh cầm đầu khiến họ phải thua trong ê chề. Trong Thiên Long Bát Bộ, ngoài Kiều Phong, tác giả Kim Dung còn dựng nên khá nhiều đại cao thủ võ lâm đứng đầu thiên hạ. Dù nhiều người chỉ xuất hiện thoáng qua nhưng đều để lại cho độc giả những ấn tượng sâu sắc. Một trong số đó là Tam Lão của Tiêu Giao phái, Thiên Sơn Đồng Lão, Vô Nhai Tử và Lý Thu Thủy. Họ đều là đệ tử của Tiêu Giao Tử, người đã sáng lập ra Tiêu Giao phái. Phái Tiêu Giao cũng là nơi sáng tạo ra những bộ võ công độc nhất vô nhị và lợi hại bậc nhất trong các bộ võ công kiếm hiệp. Võ học của môn phái này rõ ràng đều cao hơn các môn phái khác một bậc. Phái Tiêu Giao tuy có ít thành viên, nhưng họ đều là những con người có trí lực siêu phàm, khí khái bất phàm, võ công cái thế, một mình cũng đủ làm võ lâm chao đảo. Vô Nhai Tử sau khi được sư phụ truyền lại chức trưởng môn phái Tiêu Giao và bộ võ công Bắc Minh thần công. Ông cũng là người truyền 70 năm nội lực của Bắc Minh thần công cho Hư Trúc, khiến cho chàng ta trở thành cao thủ võ lâm chỉ trong một thời gian ngắn. Vậy cùng là các cao thủ trong thiên hạ, nếu Kiều Phong và Vô Nhai Tử đấu với nhau thì ai sẽ là người chiến thắng? Được biết, sau khi Vô Nhai Tử và Lý Thu Thủy kết hôn, chỉ trong vài năm, họ đã thu thập được gần đủ các bí kíp võ thuật của các môn phái trong giang hồ. Ngoài trừ Dịch Cân Kinh, Hàng Long Thập Bát Chưởng và Lục Mạch Thần Kiếm thì hầu như không có môn phái nào bị bỏ sót. Từ đây có thể thấy sức chiến đấu của Vô Nhai Tử kinh người. Nếu ông ta không đánh bại các cao thủ, thì ai dám chủ động giao bí kíp của môn phái mình cho người khác? Tại sao Kim Dung không sắp xếp để Kiều Phong và Vô Nhai Tử tỷ thí? Một số độc giả cho rằng Kim Dung không làm như vậy là vì muốn thành toàn cho một người. Người đó là ai? Nhiều người nói rằng Kim Dung muốn giữ lại hình tượng đệ nhất thiên hạ cho Kiều Phong vì nội công của Vô Nhai Tử quá mạnh. Không những thế, với sự trợ giúp của các môn võ độc nhất vô nhị như Bắc Minh thần công và Tiểu Vô tướng công thì khả năng chiến thắng của ông ta khá lớn. Tuy nhiên, cũng có người cho rằng tác giả không muốn để Kiều Phong đấu với Vô Nhai Tử là để thành toàn cho Vô Nhai Tử. Bởi nội lực của Kiều Phong vốn hoàn toàn không có khuyết điểm. Dù trong tác phẩm Thiên Long Bát Bộ hoàn toàn không đề cập tới nội lực của Kiều Phong, nhưng từ chi tiết Kiều Phong có thể đã thương vô danh thần tăng, cùng với tuyệt kỹ Hàng Long Thập Bát Chưởng thì có thể thấy võ công của anh ta vô cùng mạnh. Do đó, nếu hai người đó tỷ thí thì chưa chắc Vô Nhai Tử thắng được Kiều Phong. Vì vậy, việc Kim Dung không để hai người quyết đấu thực chất là để giữ hình tượng cho Vô Nhai Tử. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.